Chào mừng các bạn đến với Cồn Cỏ. Giờ chúng ta có một cái chủ đề để nói về Cồn Cỏ xưa và nay. Và ngày hôm nay chúng ta có một khách mời đặc biệt, đó là bạn học trò của mình, bạn Luân. Mời bạn Luân nói đôi lời với khán giả. Xin chào tất cả mọi người, mình là Luân, mình hiện đang sinh sống và làm việc ở Quảng Trị. Và hiện tại thì mình cũng đang là làm du lịch và cũng đang còn tổ chức cho khách đi tham quan ở đảo Cồn Cỏ này. Như vậy thì Luân là một người con của Vĩnh Linh đúng không? Dạ đúng rồi. Ở Quảng Trị này luôn, có nghĩa là sinh sống và làm việc ở đây, sinh ra và lớn lên ở đây. Và những ngày đầu làm việc thì cũng là những người đầu tiên đưa khách đến Cồn Cỏ. Vậy thì không biết là những ngày xưa thì khi chưa phát triển du lịch thì không biết là Cồn Cỏ như thế nào? Mình được vinh dự làm hướng dẫn viên ở đảo Cồn Cỏ thì từ những năm 2016. Thì cái thời kỳ đầu tiên khi mà làm du lịch ở Cồn Cỏ thì cũng rất nhiều cái khó khăn. Thứ nhất là cái lúc đó thì cái phương tiện ra đảo là chỉ có một phương tiện duy nhất, đó là tàu Cồn Cỏ của huyện đảo Cồn Cỏ này. Và cái tàu đó thì cái công suất và cái chở khách thì được 30 khách thôi. Thì vậy nên cái số lượng khách ra đảo Cồn Cỏ là cũng rất là hạn chế. Một chuyến thì chỉ có 30 người là nhiều nhất. Và thứ hai thì cái thời kỳ đó thì cái cơ sở lưu trú ở huyện thì chỉ có các nhà khách của huyện là dùng để phục vụ tiếp các đoàn khách và cũng để trưng dụng và làm du lịch đó. Thì cái phòng khách này thì cũng phù hợp vừa đủ cho 30 khách, một cái rất là trùng hợp. Và đặc biệt cái thời kỳ đó thì ở đảo hiện là đang còn sử dụng cái máy phát điện chứ chưa có điện lưới đâu các bạn nhé. Cái máy phát điện này thì nó chạy theo giờ và bắt đầu từ sáng 6 giờ cho đến 12 giờ trưa, và nó cắt từ 12 giờ trưa đến 1 giờ. Sau 1 giờ thì có lại, và còn cứ luân phiên như vậy đến tối thì bắt đầu từ 11 giờ đến 6 giờ sáng thì máy phát điện hoạt động và cung điện hiện nay. Thì đó là cái của ngày xưa, nhưng mà cũng hơi tò mò, mình hơi tò mò một xíu. Ví dụ giả sử như là vận chuyển ở trên đảo thì lúc đó thì như thế nào, hoặc là ăn uống thì ra sao? Thì cái lúc đó thì ở đảo thì thường đa số là từ cung tự cấp, vì chưa phát triển du lịch nên là đa số người dân ở đảo thì họ làm ra cái gì thì họ tiết kiệm trữ lại, hoặc là họ nuôi trồng để họ phục vụ. Ngoài ra thì những cái tàu cá khi mà họ đi đánh bắt cá buổi chiều thì thường họ hay mang theo cái lương thực phẩm để họ hỗ trợ cho đảo. Hoặc cái tàu của huyện đội, cái tàu gỗ ở hiện tại có một cái tàu gỗ của huyện đội thường xuyên ra vào và chở các cái sản phẩm để phục vụ cho các đồng chí bộ đội ở trên đảo. Còn vì di chuyển ở trên đảo lúc đó thì chắc có lẽ là bằng xe máy ha? Lúc đó thì đa số chủ yếu là đi bộ và đi xe đạp. Xe bộ. Thì cái đảo cũng là có cái diện tích nhỏ thôi. Và chúng ta thì đi bộ thì nói chung là cũng vừa tốt cho sức khỏe và vừa không bảo vệ môi trường luôn. Như vậy là ngày xưa chuyện của trên đảo chúng ta lang thang, và ở trên đảo này khoảng 2,4 cây số vuông thôi các bạn, với diện tích là như vậy. Chu vi thì khoảng 5 km đúng rồi. Thì đi bộ cũng là một cái điều tốt. Nhưng mà bây giờ thì đảo đã được xây dựng trở nên khang trang hơn, và chúng ta sẽ có sự phát triển du lịch ở đấy. Thì không biết là sự thay đổi đó nó như thế nào cho đến giờ này? Nhờ cái chủ trương phát triển du lịch của tỉnh Quảng Trị thì hiện nay thì ở đảo Cồn Cỏ thì cũng các cơ sở lưu trú và cùng các cái phương tiện để vận chuyển khách ra đảo thì cũng phát triển hơn rất là nhiều rồi. Thì hiện nay thì được nhà nước hỗ trợ tặng cho một cái chiếc tàu dùng để chuyên chở, thứ nhất là phục vụ cho cái công việc của huyện đảo, và thứ hai là làm thêm cái việc đó là hỗ trợ vận chuyển cho khách du lịch. Hiện tại ở đảo Cồn Cỏ hiện nay thì có 2 chiếc tàu. Tàu thứ nhất là tàu của huyện đảo, công suất là 80 khách và thường cái vận tốc di chuyển từ đất liền ra đảo thì tầm khoảng 55 phút. Và cái chiếc tàu thứ hai đó là tàu của cái nhà đầu tư, đó là Chính Nghĩa ở Lý Sơn. Thì hiện tại thì họ cũng đầu tư một cái tàu lớn hơn và có cái sức chứa đó là 160 khách nữa. Thông thường thì nó xuất phát từ thứ hai, thứ năm, thứ bảy đúng không? Còn các bên kia còn lại thì là thứ ba, thứ năm, thứ bảy. Và sau đó thì người ta sẽ quay về vào ngày hôm sau. Nếu như chúng ta lựa chọn đi thì chúng ta nhớ lịch nhé. Và giá vé của nó khoảng 220.000.
Nhưng mà chắc chắn là còn nhiều điều nữa mà chúng ta phải cần, đó là về dịch vụ lưu trú, ăn uống vân vân. Vậy thì bây giờ thì dịch vụ đó như thế nào nhỉ? Về cái dịch vụ lưu trú hiện tại á, thì chúng ta sẽ khi mà ra đảo chúng ta sẽ lưu trú có nhiều cái lựa chọn hơn. Cái thứ nhất đó là nhà khách của ban huyện đội. Cái nhà khách này thì to đẹp nhất và khang trang nhất đảo. Thứ hai thì có một số cái homestay của những hộ dân ở trên đảo họ đầu tư, đó là homestay của Trâm Anh hoặc là homestay của Na Vị. Và ngoài ra thì chúng ta cũng có thể là ngủ lều, thì một cái trải nghiệm tương đối mới ở Cồn Cỏ. Và khi các bạn muốn ra đảo thì muốn tìm cái cảm giác lá, chúng ta có thể ngủ lều ở cái khu vực này nha. Còn ăn uống thì sao? Ăn uống giờ này chắc là đã có cái đơn vị cung cấp rồi. Đúng rồi. Ăn uống khi mà du lịch phát triển một cái thì sẽ có nhiều nhà cung cấp họ đảm bảo cho cái nhu cầu đó. Thì hiện tại thì ở đảo thì cũng có hơn 4 cái nhà hàng địa phương họ sẽ phục vụ cho du khách. Dạ, như vậy là chúng ta thấy là chúng ta đã có dịch vụ lưu trú, dịch vụ ăn uống, dịch vụ tham quan. Trong đó thì lưu trú chúng ta thấy là có một sự thay đổi nhất định và có những cái homestay, và ở đó còn có đó chính là nhà khách Huyền Đội nữa, đúng không? Thì thực ra là có nhiều cái sự thay đổi, nhưng mà khi mà ngày hôm nay mình được lưu trú tại nhà khách Huyền Đội thì chúng ta thấy chắc là chúng ta có một số thay đổi để mọi thứ sẽ tốt hơn. Như vậy thì liệu là ở đây, ở con đảo này với những cái ở Cồn Cỏ này sorry, chúng ta có một cái sự có tài nguyên gì hay là có sự khác biệt gì để chúng ta có thể phát triển du lịch tốt hơn? Bạn luôn có thể chia sẻ cái sự khác biệt đó là gì không? Thì ở đảo Cồn Cỏ nó khác với những đảo khác. Thứ nhất là đảo có một cái bề dày lịch sử rất là lớn. Và các bạn cũng biết là ở Cồn Cỏ thì trong cái thời kỳ kháng chiến chống Mỹ thì được 2 lần Bác Hồ tặng cái thơ và tặng thưởng khen tặng đấy. Đúng rồi, được 2 lần là tặng anh hùng lực lượng vũ trang. Ngoài ra thì khi mà các bạn đến với đảo Cồn Cỏ thì thứ nhất là đảo thì tất nhiên sẽ có biển rồi, và biển ở Cồn Cỏ thì rất là đẹp, rất là trong. Và khi mà các bạn đến đấy thì chúng ta có thể là tham gia cái dịch vụ đó là lặn san hô. Giống như ở bên kia mình vừa mới nhìn qua, mình thấy mấy anh chị đang đi lặn hay đi đâu đó, đúng không? Rồi. Ở Cồn Cỏ thì cái nước rất trong, và đặc biệt là cái thiên nhiên nó đang còn rất là hoang sơ. Vì vậy nên là các loài hải sản là thì tương đối nó phong phú và nó đa dạng hơn nhiều. Thì ở đây thì có các loài ốc thì rất là lớn so với các địa phương khác. Và đặc biệt là có cá ở đây thì rất nhiều và rất là to. Và mình đã từng đến Cồn Cỏ lần thứ nhất và lần thứ hai vẫn giữ nguyên một cái cảm giác của sự hoang sơ, của sự đặc biệt của mẹ thiên nhiên đã ban tặng cho Cồn Cỏ như thế nào. Và điều đặc biệt hơn là thưởng thức ẩm thực ở đây cũng rất là đặc biệt nha. Có con hàu rất là to như thế này, hàu khổng lồ rất là to mà mình đã từng thưởng thức. Đấy là một trong những cái điều rất là thú vị. Vậy sự khác biệt nằm ở rất là nhiều thứ, ngay cả cái cảm giác của sự hoang sơ, cảm giác mà chúng ta lang thang trên đảo và tài nguyên, đúng không? Và ngay cả ẩm thực nữa. Vậy còn nhiều điều để mà chúng ta có thể khám phá.
công trình hơi lạ xíu là cái hồ nước này. Nhưng hồ nước này là hồ nước thải xuống dưới ha, chúng ta không thấy là nó trong xanh lắm đúng không? Chúng ta đang nói về vấn đề nước, vậy thì chúng ta sẽ nói một xíu về người dân trên đảo họ sẽ dùng nước như thế nào. Thực chất thì các bạn biết là người dân trên đảo sẽ dùng nước mưa là chính, và thường là mỗi nhà sẽ có một cái bồn chứa nước mưa để mà sử dụng. Và nếu như giả sử mà không có đủ nước thì sao ạ? Thật ra thì ở trên này sẽ có những cái máy bơm, có khoảng hơn 18 cái máy bơm. Và một phần nữa mà chúng ta thấy ở trên phía trên kia chúng ta sẽ có là gần cái khu vực đấy người ta có một cái bồn chứa nước khá là lớn và có lọc nước luôn, hệ thống lọc nước thì sẽ phân phối cho tất cả người dân ở trên đảo này. Nhưng mà có một điều là chúng ta vẫn biết rằng là đấy chính là cái hệ thống mà dùng nước mưa là chủ yếu. Vậy thì chúng ta khi mà chúng ta đến nơi này, nếu được thì các bạn sẽ phải cố gắng để mà tiết kiệm nước hết sức có thể nhé. Đấy. Và có một điều bật mí dành cho các bạn là trên đảo này vẫn có một giếng bình thường, và cái giếng đó là được xem là một trong những giếng rất là cổ và của người Chăm xưa, và hiện nay thì vẫn còn nước rất là trong, rất là xanh và rất là đặc biệt đúng không? Đấy. Ta vẫn hay tò mò về một cái điều, đó là người dân ở trên đảo này sinh sống như thế nào và ra sao. Vì đó chính là một trong những cái điều mà các bạn thường sẽ muốn tìm hiểu về điều đó. Thì không biết luôn có thể chia sẻ về điều đó với các bạn được không? Hiện tại thì ở đảo thì dân số tầm khoảng hơn 500 người, nhưng mà trong đó thì đa số là cán bộ chiến sĩ. Và người dân ở đảo thì tầm khoảng hơn 30 người thôi. Và cái cuộc sống của họ thì thứ nhất là họ làm nghề biển, họ đi biển, họ đánh cá. Thứ hai đó là những người họ tham gia trong cái bộ máy tổ chức của huyện, cán bộ huyện đó. Cán bộ ấy. Và ngoài ra thì có cái nhóm người thứ ba, đó là họ làm việc trong các cái họ tham gia vào cái bảo vệ môi trường, họ làm vệ sinh ở đảo, hoặc là cũng có một số cô giáo khi mà họ ra họ dạy ở đấy thì cán bộ công nhân viên chức rồi họ ở lại đấy, họ sinh sống và họ làm việc luôn. Như vậy thì chúng ta thấy rằng là đấy chính là những cái công việc chính của người dân ở trên đảo. Vậy thì cuộc sống của họ cũng thay đổi đúng không? Ngày trước thì sẽ hơi khó khăn hơn trong việc vận chuyển những hàng hóa, những lương thực, còn bây giờ thì sao? Bây giờ thì cái việc mà vận chuyển và đi lại thì do phát triển du lịch nên là trước đây thì một lần mà vào đất liền thì phải đợi đi theo tàu của huyện, hoặc bắt đầu thứ hai, hoặc là bắt đầu có một chuyến. Thì bữa nay thì từ thứ hai, thứ năm, thứ sáu thì thứ bảy thì chúng ta có thể đi ra vào bất cứ các ngày nào trong tuần để chúng ta muốn. Và đặc biệt thì người dân ở đảo khi mà họ di chuyển thì họ còn sẽ giảm được 50% giá vé. Như vậy là chúng ta vừa mới nghe được chia sẻ của Luân về cuộc sống của người dân trên đảo, nghề của người dân ở trên đảo, sự khác biệt của đảo Cồn Cỏ với những cái đảo khác. Và đây chính là một trong những cái mà chúng ta sẽ nói rằng là nếu như bạn muốn tìm một nơi về cái sự hoang sơ, về một gì đó giá trị riêng của biển và tài nguyên tự nhiên, và không chỉ như vậy mà chúng ta còn có một cái đảo anh hùng như vậy. Vậy thì cả giá trị tự nhiên và cả giá trị nhân văn làm nên một cái hòn đảo rất là xinh đẹp tại tỉnh Quảng Trị. Vậy tại sao các bạn không đến, đúng không ạ? Và hy vọng là các bạn sẽ đến cùng với Cồn Cỏ, cùng với Quảng Trị, và tất nhiên là của những người dân Cồn Cỏ thân yêu. Và bây giờ chúng ta sẽ nói lời chào tạm biệt.
xin chào ngày mới. Giờ chúng ta đã bắt đầu của ngày thứ hai trong tuyến hành trình. Sáng hôm nay thì ngồi bên bãi biển và uống ly cà phê, nhâm nhi vị đắng của cà phê để cảm nhận về cuộc đời. Dường như đó là một cái sự thoải mái khi mà đi du lịch, và đặc biệt ở Côn Đảo cũng tương tự như vậy. Thì chúng ta lại có một cơ hội được ngắm nhìn biển, ngắm nhìn mẹ thiên nhiên và được thưởng thức ly cà phê. Để mà chuẩn bị hành trình quay trở về với đất liền. Còn sau đó thì ngày hôm nay thì mình lại ghé thăm một địa điểm, đó là một địa điểm vô cùng đặc biệt, đó là trường mầm non, trường tiểu học luôn, trường mầm non tiểu học Hoa Phong Ba. Và ở đây chính là một cái tên rất là lạ, khá là lạ. Đây mình có thể nhìn ở đây, đúng rồi, đây là trường tiểu học trường mầm non tiểu học Hoa Phong Ba. Với cái tên chúng ta sẽ thấy đó là gì? Có cái sự phong ba bão táp ở đó, đúng không? Nhưng mà thực ra là có một cái trên cái hòn đảo này có một loài cây gọi là cây phong ba. Và cây này là cây rất là đặc biệt, với khi mà bão nó tới thì cái thân của nó có thể uốn theo cái chiều của gió, và đó là một cái sức sống vô cùng mãnh liệt. Và cũng chính vì vậy mà trên hòn đảo này vẫn có những cái điều đặc biệt, đó chính là những cái trường mầm non tiểu học đã có ở đây để đào tạo, để bắt đầu những cái nền móng đầu tiên cho cái sự phát triển của giáo dục. Và đấy cũng chính là dấu hiệu của sự phát triển, của một sự thay đổi trong một tương lai. Và chúng ta vẫn hy vọng rằng ở nơi này sẽ là một cái đảo xinh đẹp, và có rất là nhiều cái sự phát triển mới khi mà chúng ta quay trở lại. Mặc dù có những phong ba, nhưng mà rồi nó cũng sẽ đi qua, và nó sẽ có những điều tươi đẹp sẽ tới. Chúng ta hy vọng vào điều đấy. Khi tiếng còi tàu vang lên là tôi đã biết tôi phải rời xa Cồn Cỏ. Nhưng còn đâu đó tôi lại nghĩ rằng là dường như là ngày đầu tiên mình tới với Cồn Cỏ vẫn còn nhớ. Cồn Cỏ với hương vị của biển, Cồn Cỏ một đảo anh hùng xinh đẹp.